Liên quan đến căng thẳng ở Đông Âu, Moscow tố quân đội Kiev nã gần 30 quả đạn pháo trong đêm. Bên cạnh đó, đồng minh Nga nói Ukraine chịu tổn thất lớn phải đưa lính chưa qua đào tạo ra chiến trường. Ở phía ngược lại, Bộ Quốc phòng Ukraine nói Nga đang tăng cường phòng thủ ở Zaporizhia, đồng thời lo ngại sẽ bị tấn công trong đêm giao thừa. Ở diễn biến khác, Nga đã phản ứng thế nào trước đề xuất về hội nghị thượng đỉnh hòa bình của Kiev? Tổng thống Serbia nói Kosovo không muốn đối thoại giữa căng thẳng. Tại châu Á-Thái Bình Dương, Nhật Bản xem xét triển khai tên lửa gần đảo Đài Loan. Đài Loan kéo dài thời hạn quân sự vì lo ngại mối đe dọa từ Trung Quốc. Cùng một số tin tức xã hội đáng chú ý. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo TASS, phái bộ của DBR tại Trung tâm Điều phối và Kiểm soát chung về các vấn đề liên quan đến tội ác chiến tranh của Ukraine nói rằng lực lượng quân đội Ukraine đã bắn tổng cộng 29 quả đạn pháo 155mm về phía khu định cư Makeyevka ở Cộng hòa Nhân dân Donetsk, DBR tự xưng, chỉ trong khoảng 25 phút vào tối hôm 27 tháng 12. Cụ thể, vụ tấn công diễn ra trong khoảng thời gian từ 22 giờ 25 đến 22 giờ 50 phút theo giờ Moscow. Bên cạnh đó, các khu định cư Yasinovataya, Kastanovoye và Mineranov cũng hứng hỏa lực. Theo các báo cáo trước đó, các đợt pháo kích còn khiến một người tại quận Petrovsky thuộc khu vực Donetsk bị thương. Hiện các báo cáo về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Trong khi đó, hãng tin Sky News dẫn báo cáo Viện Doanh nghiệp Mỹ báo cáo hôm 27 tháng 12 cho rằng lực lượng Nga đang củng cố phòng thủ quanh thị trấn Kamiana thuộc vùng Zaporizhia, đông nam Ukraine. Khu vực này nối liền các vùng tiền tuyến, cũng như thành phố cảng phía nam Mariupol và Berdyansk ở phía đông nam. Bên cạnh đó, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine cũng cho biết quân đội Moscow đã nã pháo vào thành phố Kherson ở khu vực Zaporizhia ở miền nam Ukraine và các khu định cư ở khu vực Kharkiv ở phía đông bắc gần biên giới với Nga. Theo Sky News, sau một loạt thất bại trong chiến dịch quân sự đặc biệt, Nga hiện đang tìm kiếm chiến thắng trên chiến trường và việc củng cố hệ thống phòng thủ trong khu vực bị chiếm đóng sẽ gây khó khăn hơn cho quân đội Kiev khi họ cố gắng tiến công trong khu vực. Hiện các báo cáo về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Ông Ramzan Kadyrov, người đứng đầu Cộng hòa Chechnya thuộc Nga và là đồng minh thân cận của Tổng thống Vladimir Putin hôm 27 tháng 12 cho rằng các lực lượng vũ trang của Ukraine hiện đang chịu tổn thất nặng nề và buộc phải bổ sung lực lượng bằng những tân binh chưa qua đào tạo, thông tin do TASS đăng tải. Theo đó, nhà lãnh đạo Chechnya đã viết trên kênh Telegram của mình rằng quân đội Ukraine và các đơn vị NATO đang chịu tổn thất lớn về nhân lực và trang thiết bị, trong khi những người còn lại trong hàng ngũ của họ đã mất tinh thần. Vì vậy, quân đội Ukraine đang tuyển mộ những tân binh chưa qua đào tạo, những người thậm chí còn không biết cách cầm vũ khí đúng cách. Theo ông Kadyrov, quân đội Kiev đang miễn cưỡng kháng cự trước bước tiến của Nga, nhà lãnh đạo đồng thời nhấn mạnh. Chiến dịch đặc biệt nhằm giải phóng các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Donbass đang diễn ra theo kế hoạch. Ở giai đoạn hiện tại, các chiến binh Chechnya tham gia tại chiến trường Đông Âu không thấy có trở ngại nghiêm trọng nào. Nhằm giảm thiểu thiệt hại về người, các nhiệm vụ đang được thực hiện một cách có phương pháp và từ tốn. Thêm vào đó, cùng với việc tái triển khai quân đội kịp thời, rõ ràng đã có lợi cho quân đội chúng tôi và thực tế đã chứng minh điều này, nhà lãnh đạo Chechnya nói. Theo CNN, Bộ trưởng Năng lượng Ukraine Herman Halushchenko hôm 27 tháng 12 cho biết, tình trạng năng lượng trên khắp Ukraine vẫn thực sự khó khăn do nguy cơ hứng pháo kích của Nga vẫn còn dai dẳng, đồng thời cảnh báo rằng hệ thống năng lượng có thể thiệt hại nặng nhất trong đêm giao thừa. Phát biểu trên truyền hình Ukraine, ông Halushchenko cho rằng trong những ngày lễ, nguy cơ bị pháo kích có thể cao hơn. Nga sẽ cố gắng gây thiệt hại tối đa cho hệ thống năng lượng ở Ukraine trong dịp năm mới. Ông Halushchenko cho hay. Công ty năng lượng nhà nước Ukrenergo của Ukraine hôm 27 tháng 12 cho biết, tình trạng thiếu điện trong hệ thống đã giảm do năng suất của các nhà máy điện tăng lên. Nhưng công suất khả dụng trong hệ thống vẫn không đủ để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng trong nước do mức độ tiêu thụ điện tăng. Đây là nỗ lực khôi phục mạng lưới điện hư hại trong các cuộc tấn công quy mô lớn, cũng như việc khôi phục cơ sở hạ tầng năng lượng ở các vùng lãnh thổ không bị chiếm đóng.
Phía Ukraine.go cho biết thêm trong một tuyên bố. Trong khi đó, trong bài phát biểu hàng đêm hôm 26 tháng 12, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết khoảng 9 triệu người vẫn trong tình trạng không có điện ở các khu vực khác nhau ở Ukraine. Ở diễn biến khác, theo TASS đưa tin, cựu đại sứ Cộng hòa Nhân dân tự xưng Lugan, LBR tại Nga, ông Rodion Mironis cho rằng sáng kiến tổ chức Hội nghị Thượng đỉnh Hòa bình tại Liên Hợp Quốc của chính quyền Kiev là nhằm lôi kéo tổ chức toàn cầu này vào cuộc xung đột. Theo ông Mironis, Liên Hợp Quốc được thành lập như một cơ chế giải quyết các xung đột và tranh chấp quốc tế, hoạt động trong khuôn khổ nghiêm ngặt của hiến chương và các thỏa thuận quốc tế. Và do đó, đề xuất tổ chức Hội nghị Thượng đỉnh của Kiev giống như một nỗ lực lôi kéo Liên Hợp Quốc vào cuộc xung đột, nhằm thúc đẩy tổ chức này ủng hộ một bên trong cuộc xung đột, vi phạm các quy tắc và truyền thống của tổ chức quốc tế lớn nhất thế giới, cựu đại sứ nhấn mạnh. Trước đó, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba hôm 26 tháng 12 thông báo Kiev có kế hoạch tổ chức một hội nghị thượng đỉnh để thảo luận về kế hoạch hòa bình cho Ukraine vào cuối tháng 2 năm 2023 tới đây. Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres sau đó đã bày tỏ sẵn sàng làm trung gian hòa giải trong các cuộc đàm phán. Khi được hỏi Ukraine có mời Nga tới dự hội nghị thượng đỉnh hòa bình hay không, Ngoại trưởng Kuleba nói rằng Moscow trước hết cần phải đối mặt với các cáo buộc về tội ác chiến tranh tại tòa quốc tế. Chỉ khi đó họ mới được mời tham gia, ông nhấn mạnh. Không dừng lại ở đó, theo TASS, mới đây ông Leonid Slutsky, người đứng đầu Ủy ban Duma Quốc gia Hạ viện Nga về các vấn đề quốc tế kiêm thành viên phái đoàn Nga đàm phán với Ukraine, cho rằng Kiev vẫn chưa sẵn sàng đàm phán với Nga, kể cả trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc. Ông nói, Ukraine vẫn chưa sẵn sàng tổ chức các cuộc đàm phán hòa bình và tất cả các tuyên bố của Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đều là màn khói. Phát biểu của Bộ Ngoại giao Nga nhằm phản ứng với tuyên bố của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, khẳng định ông có thể làm trung gian tại một hội nghị thượng đỉnh hòa bình do Ngoại trưởng Kuleba đề xuất trước đó. Quan chức Nga Slutsky nhấn mạnh rằng chính phía Ukraine đã rút khỏi tiến trình đàm phán ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ vào đầu năm nay, thay vào đó chọn con đường leo thang xung đột. Ông Slutsky nói thêm, không phải chúng tôi trốn tránh đàm phán hòa bình, cũng không phải chúng tôi dàn dựng vụ khiêu khích ở Bucha. Nhà ngoại giao Nga lưu ý rằng, quả bóng vẫn trong sân của Kiev, quyết định nằm ở phía họ. Đồng thời, ông Slutsky nói, các mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt vẫn không thay đổi, đó là phi quân sự và phi phát xít hóa Ukraine. Nhà lập pháp cấp cao ở Moscow cũng lưu ý rằng, Nga đã kêu gọi cộng đồng quốc tế ngừng cung cấp vũ khí cho Kiev. Tuy nhiên, các nước phương Tây vẫn tiếp tục tài trợ và cung cấp vũ khí hạng nặng. Đây là điều mà Liên Hợp Quốc nên chú ý nhiều hơn, ông Slutsky chỉ ra. Và chừng nào tình trạng này vẫn còn, Kiev sẽ tiếp tục thông tin sai lệch cho cộng đồng toàn cầu về quan điểm của họ trong các cuộc đàm phán. Chừng nào toàn bộ khối NATO còn chiến đấu chống lại Nga ở Ukraine, thì bất kỳ cái gọi là công thức hòa bình nào từ chính quyền Kiev sẽ không hiệu quả. Ông kết luận. Giữa lúc đó, căng thẳng trên bán đảo Balkan tiếp tục tăng nhiệt. Theo Reuters, Tổng thống Serbia, ông Alexander Vučić, ngày 27 tháng 12 cho biết, nước này đã huy động tất cả nhân lực và nguồn lực và đang nói chuyện với các đặc phái viên quốc tế nhằm đạt được thỏa hiệp với Kosovo. Sau khi người Serbia ở phía bắc vùng lãnh thổ này dựng thêm rào chắn ở thị trấn Mitrovica, nơi có nhiều sắc tộc khác nhau và gây căng thẳng chất chồng. Tuy nhiên, Tổng thống Vučić cho biết ông không chắc sẽ đạt được thỏa hiệp, đồng thời cáo buộc chính quyền ở Pristina không muốn đối thoại. Trước đó, ngày 26 tháng 12, Bộ Quốc phòng Serbia thông báo rằng Tổng thống Vučić đã ra lệnh đặt quân đội và cảnh sát Serbia trong tình trạng báo động cao nhất, do Berende tin rằng Kosovo đang chuẩn bị tấn công người Serbia và mạnh tay dỡ bỏ các chướng ngại vật. Ông Vučić cho biết đã gặp lãnh tụ tôn giáo Porfirije, giáo chủ của nhà thờ Chính thống giáo Serbia. Vị giáo chủ khẳng định đã kêu gọi những người có thể tác động đến Pristina hãy đảo ngược quyết định không cho phép ông đến thăm Kosovo. Tuy nhiên, không nói rõ những người đó là ai. Nhiều người Serbia xem Kosovo là cái nôi của Cơ đốc giáo chính thống và là nơi tọa lạc nhiều địa điểm tôn giáo quan trọng nhất. Về phía Kosovo, chính quyền cho biết trong một tuyên bố rằng các chướng ngại vật nên được dỡ bỏ và quyền tự do đi lại nên được phục hồi. Họ nói thêm, cảnh sát Kosovo có năng lực và sẵn sàng hành động, nhưng vẫn chờ lực lượng gìn giữ hòa bình do NATO dẫn dắt, chấp thuận yêu cầu dỡ bỏ chướng ngại vật. Kosovo tuyên bố độc lập khỏi Serbia năm 2008, nhưng Belgrade không công nhận và khuyến khích 120.000 người dân tộc Serbia ở Kosovo bất tuân chính quyền Pristina. Đặc biệt ở phía bắc Kosovo, người Serbia chiếm đa số và họ xem Belgrade mới là thủ đô của mình.
Miền Bắc Kosovo đặc biệt căng thẳng kể từ tháng 11, khi hàng trăm nhân viên người Serbia thuộc lực lượng cảnh sát Kosovo, cũng như các cơ quan trong ngành tư pháp đã đồng loạt nghỉ việc. Hành động từ chức của họ nhằm phản đối một quyết định gây tranh cãi của Pristina về cấm người Serbia ở Kosovo tiếp tục sử dụng biển số xe do Belgrade cấp. Sau đó, Kosovo đã rút lại quyết định chính sách này. Tuy nhiên, hàng loạt nhân viên cảnh sát, công tố viên nghỉ việc đã tạo ra khoảng trống an ninh lớn ở Kosovo. Trong khi đó, Hội đồng An ninh Kosovo trong cuộc họp ngày 26 tháng 12 đã đổ lỗi cho Serbia làm rạn nứt mối quan hệ, sử dụng mọi phương tiện để chống đối chính quyền ở Pristina. Vùng lãnh thổ Kosovo có dân số 1,8 triệu người, chủ yếu là người dân tộc Albania, nhưng cũng có 120.000 người Serbia. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vào chiều ngày 27 tháng 12 đã nhận thư ủy nhiệm từ đại sứ mới của Israel, đánh dấu một bước ngoặt nữa trong nỗ lực bình thường hóa quan hệ giữa hai nước sau 4 năm căng thẳng gia tăng, theo Reuters. Bà Irit Lilian, người từng là đại diện lâm thời của Israel tại Ankara kể từ tháng 1 năm 2021, đã chính thức trở thành đại sứ Israel tại Thổ Nhĩ Kỳ sau khi trình thư ủy nhiệm lên Tổng thống Erdogan. Từng là đồng minh thân thiết trong khu vực, quan hệ giữa Israel và Thổ Nhĩ Kỳ đã trở nên căng thẳng trong hơn một thập kỷ, với việc Ankara trục xuất đại sứ Israel sau cuộc đột kích năm 2010 của Israel vào một tàu viện trợ đến Gaza, khiến cho 10 công nhân Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng. Quan hệ ngoại giao đã được khôi phục vào năm 2016, nhưng 2 năm sau, Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu hồi đại sứ của mình từ Israel về nước, đồng thời trục xuất đại sứ Israel sau khi lực lượng Israel bị tố bắn tử vong một số người Palestine tham gia biểu tình ở dải Gaza. Hai nước đã cải thiện quan hệ từ đầu năm nay với việc trao đổi các chuyến thăm cấp cao, trong đó chuyến thăm của Tổng thống Israel Isaac Herzog tới Ankara và đồng ý bổ nhiệm đại sứ ở mỗi nước vào tháng 8. Sau khi Thủ tướng đắc cử của Israel Benjamin Netanyahu giành quyền chiến thắng trong cuộc bầu cử vào tháng trước và lên nắm quyền tại một trong những liên minh cánh hữu nhất trong lịch sử Israel, ông Netanyahu và Tổng thống Erdogan đã đồng ý làm việc cùng nhau để tạo ra một kỷ nguyên mới trong mối quan hệ song phương, dựa trên cơ sở tôn trọng lợi ích chung. Tại châu Á-Thái Bình Dương, theo TV Asahi hôm 27 tháng 12 đưa tin, Bộ Quốc phòng Nhật Bản ngày 27 tháng 12 thông báo sẽ triển khai một đơn vị tên lửa đất đối không tại đảo Yonaguni thuộc tỉnh phía nam Okinawa và nằm gần đảo Đài Loan. Theo đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết, việc bố trí lực lượng tên lửa là một phần trong kế hoạch mở rộng quy mô lực lượng phòng vệ mặt đất trên đảo Yonaguni nhằm tăng cường phòng thủ cho các đảo phía Tây Nam Nhật Bản trong trường hợp căng thẳng ở eo biển Đài Loan leo thang. Đặc biệt, tại Yonaguni, cách Đài Loan 110 km, một đơn vị tác chiến điện tử cũng sẽ được triển khai để áp chế các hệ thống thông tin liên lạc và radar của kẻ thù tiềm năng trong trường hợp khẩn cấp. Trước đó, chính phủ Nhật Bản hôm 16 tháng 12 đã phê duyệt chiến lược an ninh quốc gia mới, hướng tới tăng chi tiêu quốc phòng lên 2% GDP vào năm 2027. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã đặt mục tiêu tăng ngân sách quốc phòng của nước này ở mức 8,9 nghìn tỷ yên, tương đương 64,8 tỷ đô la vào năm 2027. Trong khi năm nay, các chi phí này được ấn định ở mức 5,37 nghìn tỷ yên, tương đương 39 tỷ đô la. Cũng theo Bộ Quốc phòng nước này, việc tăng chi tiêu quốc phòng là cần thiết để thực hiện kế hoạch tăng cường tiềm lực phòng thủ của Tokyo. Nhật Bản lo ngại về tình hình an ninh ngày càng tồi tệ do sự phát triển của chương trình tên lửa hạt nhân của Triều Tiên, sức mạnh ngày càng tăng của Trung Quốc và tình hình xung đột của Ukraine. Một sự thay đổi lớn trong chính sách an ninh mới đây đã lập ra căn cứ cho phép nước này sở hữu năng lực phản công, tức có thể tấn công vào quốc gia khác trong tình huống nguy cấp. Để đạt được mục tiêu này, Tokyo cũng đã có kế hoạch nâng tầm bắn của tên lửa Type 12 và tên lửa Tomahawk. Trong khi đó, kể từ năm 2024, Đài Loan sẽ kéo dài thời gian nghĩa vụ quân sự bắt buộc từ 4 tháng lên 1 năm, do mối đe dọa ngày càng tăng từ Trung Quốc. Đây là tuyên bố của lãnh đạo Đài Loan bà Thái Anh Văn vào hôm 27 tháng 12, thông tin do Reuters đăng tải. Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh Trung Quốc trong 3 năm trở lại đây đã gia tăng áp lực quân sự, ngoại giao và kinh tế đối với Đài Loan. Theo bà Thái, chế độ nghĩa vụ quân sự hiện nay, trong đó có hoạt động huấn luyện dự bị là không hiệu quả và không phù hợp để đối phó với mối đe dọa quân sự ngày càng tăng từ Trung Quốc, đặc biệt là trong kịch bản hòn đảo bị tấn công chớp nhoáng. Trước đó, Đài Bắc là nơi bác bỏ các yêu cầu chủ quyền của Bắc Kinh đối với Đài Loan hôm 26 tháng 12, đã báo cáo về cuộc xâm nhập lớn nhất từ trước đến nay của lực lượng không quân Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo, với 43 máy bay Trung Quốc bay qua vùng đệm không chính thức giữa hai bên. Hãng tin Reuters dẫn nguồn tin từ một quan chức y tế cấp cao trong một cuộc họp báo ở Bắc Kinh hôm 27 tháng 12 cho biết,
Hơn 16.000 phòng khám sốt đã được thành lập tại các bệnh viện hạng 2 trở lên nhằm đối phó với số ca nhiễm COVID-19 đang tăng vọt hiện nay ở Trung Quốc. Theo đó, Cục trưởng Cục Quản lý Y tế thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia NHC, Cheo Yahoi cho biết, với số lượng người có triệu chứng sốt ngày càng tăng, các cơ sở y tế của Trung Quốc đã nỗ lực mở rộng các nguồn lực và dịch vụ để điều trị kịp thời cho các bệnh nhân. Chúng tôi chủ yếu tăng nguồn lực cho các phòng khám sốt và yêu cầu các bệnh viện tuyến hạng 2 trở lên và tất cả các cơ sở y tế thành lập các dịch vụ ngoại trú sốt hoặc phòng khám sốt càng nhiều càng tốt. Tính đến ngày 25 tháng 12, hơn 16.000 phòng khám ngoại trú sốt được thành lập tại các bệnh viện hạng 2 trở lên và hơn 41.000 phòng khám ngoại trú sốt hoặc phòng khám sốt được thành lập tại các tuyến cơ sở y tế. Chúng tôi đã đơn giản hóa quy trình tư vấn cho bệnh nhân bị sốt, tăng dự trữ thuốc và cải thiện hiệu quả dịch vụ y tế của các phòng khám sốt. Bà Cheo cho biết. Theo bà Cheo, các cơ quan y tế cũng đã thúc đẩy chẩn đoán và điều trị theo cấp độ, cung cấp dịch vụ tư vấn y tế trực tuyến và mở nhiều kênh mua thuốc. Reuters, Bộ Y tế Ấn Độ đã yêu cầu khách du lịch đến từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore và Thái Lan phải âm tính với COVID-19 trước khi nhập cảnh. Quy định này được đưa ra vài ngày trước khi chính quyền Trung Quốc tuyên bố sẽ cắt giảm các hạn chế COVID-19 đối với khách du lịch trong nước bắt đầu từ ngày 8 tháng 1 sắp tới. Theo Bộ trưởng Y tế Ấn Độ, Masuk Mandaviya, bất kỳ hành khách nào đến từ các quốc gia nêu trên có triệu chứng hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 đều sẽ bị cách ly. Trung Quốc gần đây nới lỏng các hạn chế nghiêm ngặt về COVID áp dụng trong khoảng thời gian dài, giữa lúc các ca nhiễm trên khắp cả nước gia tăng nhanh chóng trong những tuần gần đây. Trong khi đó, Nhật Bản hôm 27 tháng 12 cũng thông báo rằng khách du lịch Trung Quốc sẽ được yêu cầu thực hiện xét nghiệm COVID-19 khi đến nơi, ngoài những người đang có triệu chứng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.